Trước khi có ánh sáng, trước khi có muôn loài, đã có những thực thể cổ xưa hơn thời gian. Một trong số đó, sáng láng như sao mai, đã ấp ủ một điều chưa từng hiện hữu trong toàn thể tạo hóa, ham muốn đầu tiên, không phải vì yêu, mà vì kiêu ngạo. Kẻ sa ngã. Ngày xưa, khi thời gian còn chưa khởi sự, giữa vũ trụ nguyên sơ chỉ có ánh sáng và sự thinh lặng, có một thực thể được tạo nên với vinh quang vượt trên mọi thiên thần. Lucifer, sao mai. Hắn không giống bất kỳ tạo vật nào. Vẻ đẹp của hắn là sự phản chiếu ánh sáng từ chính ngai Thiên Chúa. Âm thanh nơi hắn bước qua khiến các tinh tú lặng im. Áo choàng hắn thêu dệt bằng lửa ngọc, bằng đá quý thiên thượng. Người ta nói, hắn được dựng nên hoàn hảo, mẫu mực của vẻ huy hoàng. Nhưng chính nơi đỉnh cao ấy, một điều bắt đầu nhen nhóm, không phải bóng tối, mà là một tia sáng méo mó, phát ra từ trong chính lòng hắn. Lucifer nhìn quanh, rồi nhìn lại chính mình, và trong một khoảnh khắc không ai kịp nhận ra, hắn không còn ngước nhìn lên Thiên Chúa nữa. Tại sao không phải là ta? Ý nghĩ đầu tiên đó, như vết nứt trên mặt gương, một ham muốn chưa từng có, được ngự trên ngai vốn không dành cho mình. Thiên đàng khi ấy vẫn sáng, các thiên sứ vẫn hát, nhưng trong lòng sao mai, sự sa ngã đã bắt đầu, không phải bằng một hành động, mà bằng một ý nghĩ, một khát vọng, một lời thì thầm, rằng hắn xứng đáng hơn tất cả. Ham muốn vượt qua giới hạn. Lucifer, ánh sao mai rực rỡ, đứng giữa thiên đàng, nơi ngập tràn ánh sáng và vinh quang bất tận, nhưng hắn không còn ngắm nhìn vẻ huy hoàng của đấng tạo hóa. Mắt hắn đã quay vào chính mình, vào sự tráng lệ, vào ánh hào quang phản chiếu từ đôi cánh thuần khiết, và từ nơi sâu thẳm, một tiếng vọng lặng lẽ cất lên, ta sẽ lên trời. Ta sẽ dựng ngai ta trên các vì sao của Đức Chúa Trời. Ta sẽ làm mình bằng đấng rất cao. Ê-sai 14 giờ 13 phút 14, không còn là lòng biết ơn, không còn là sự vâng phục, chỉ còn tham vọng vượt qua giới hạn của chính bản thân mình. Giới hạn của một thụ tạo, đó là bản chất của tội lỗi đầu tiên, không phải hành vi, mà là sự lật đổ từ trong tư tưởng. Một thiên thần, được ban cho ánh sáng, lại muốn chiếm luôn nguồn ánh sáng. Một thực thể được tạo dựng, lại muốn trở thành đấng tạo dựng. Vũ trụ vẫn im lặng. Các thiên thể vẫn xoay vòng, nhưng nơi tim của một thiên sứ, trật tự vĩnh hằng đã rạn nứt. Không ai nghe thấy khi một vì sao bắt đầu rơi, bởi nó rơi từ chính bên trong. Sự sa ngã. Và rồi, điều không thể đã xảy ra trong vĩnh cửu. Lucifer, sao mai, đã cất tiếng nói của mình, không phải để thờ phượng, mà để chống nghịch. Lời hắn vang vọng giữa các tầng trời, như một vết nứt xé ngang bầu không khí thánh khiết. Thiên đàng, nơi từng chỉ vang lên tiếng hát dâng lên Thiên Chúa, giờ đây đã có một âm thanh lạ lẫm, tiếng của phản nghịch. Tiếng của một ý chí tách rời khỏi sự vâng phục. Không chỉ một mình hắn đã quy tụ những thiên thần khác, những linh hồn bị ánh sáng của hắn mê hoặc, 1/3 các tinh tú trên trời, cuốn theo tiếng gọi của tự tôn, nhưng không ai có thể chiếm lấy ngai Thiên Chúa, không ai có thể chạm đến sự vĩnh hằng bằng bàn tay nổi loạn, và Thiên Chúa đã phán, ánh sáng rực rỡ quanh hắn vụt tắt, thiên đàng rung chuyển, các cánh cửa vĩnh hằng khép lại. Và kẻ từng là sao mai, bị ném xuống như chớp từ trời. Ta đã thấy sa tăng sa xuống như chớp. Luca 10 giờ 18 phút, từ thiên sứ thành kẻ thù, từ ánh sáng thành bóng tối, từ vinh quang thành vực sâu không đáy. Sự sa ngã không bắt đầu bằng một cú ngã, mà bằng một cái ngẩng đầu quá cao, dẫn dụ con người. Sau cú ngã, hắn không biến mất, từ bóng tối, từ vực sâu vô hình. Hắn vẫn quan sát, và rồi Thiên Chúa dựng nên một tạo vật mới, bằng đất bụi, nhưng được hà sinh khí. Một sinh linh mang hình ảnh Thiên Chúa, một thụ tạo mong manh, nhưng được yêu thương. Sa tăng nhìn thấy họ, con người, bước đi giữa khu vườn trong ánh sáng. Và hắn thì thầm trong lòng mình, nếu ta không thể cướp ngai của đấng tạo hóa, thì ta sẽ gieo trong tạo vật của Ngài cùng một ham muốn từng khiến ta sa ngã. Hắn không xuất hiện với sấm sét hay lửa cháy. Hắn đến như một lời thì thầm, ẩn mình trong hình hài một con rắn trơn tru, xảo quyệt, quyến rũ như một ý nghĩ chưa từng được nói ra. Ngươi sẽ không chết đâu, ngươi sẽ như Đức Chúa Trời, biết điều thiện điều ác. Sáng thế 3 giờ 4 phút 5, đó là lời dối trá đầu tiên, cũng là lời hứa ma mị nhất trong lịch sử nhân loại, trở thành như Thiên Chúa. Eva lắng nghe. Trái cấm lấp lánh, ham muốn được biết, được kiểm soát, được làm chủ. Từ sâu trong tim, cùng một ánh chớp từng xé rách thiên đàng, lại lóe lên. Lần nữa, nơi trái tim loài người. Ham muốn ẩn mình trong nhân loại. Từ khi Eva chạm vào trái cấm, một điều đã thay đổi vĩnh viễn trong trái tim loài người. Một thứ mà không mắt trần nào thấy rõ. Không phải vết thương trên da, thịt, mà là vết nứt trong linh hồn. Ham muốn từng thiêu dụi Lucifer giờ đây không còn ở ngoài con người. Nó đã sống bên trong họ, âm thầm,
lặng lẽ, nhưng kiên trì như ngọn lửa cháy ngầm trong tim đá. Mỗi khi con người muốn kiểm soát số phận mình, mỗi lần họ tự quyết định điều thiện điều ác, tách khỏi ánh sáng của đấng tạo hóa, là họ đang thì thầm cùng một lời: tôi biết đường đi cho chính tôi là Chúa của đời mình. Đó không còn là tiếng nói của con rắn xưa, mà là tiếng vọng của một vết ngã cổ xưa, được lặp lại qua hàng ngàn thế hệ. Sa-tăng không cần hiện hình nữa, hắn ẩn mình trong lòng ham muốn, trong sự ngờ vực, trong khát khao vượt qua mọi giới hạn. Hắn sống trong mỗi quyết định khi con người gạt Thiên Chúa sang một bên. Ham muốn ấy không còn ở trên trời, không còn trong vực thẳm, mà đã ẩn mình trong nhân loại, như một phần bản chất bị đánh mất. Và cuộc chiến thật sự bắt đầu bên trong mỗi linh hồn. Suy niệm có những câu chuyện không cần hồi kết, vì ngay từ khi bắt đầu, nó đã là một lời cảnh tỉnh. Câu chuyện về Lucifer, một thiên thần từng rực rỡ trong ánh sáng Thiên Chúa. Là như vậy, hắn không phải một con quỷ sinh ra từ bóng tối, hắn được dựng nên bằng ánh sáng. Không ai khác, chính Thiên Chúa đã tạo nên hắn. Rực rỡ, thông sáng, đầy vinh quang. Lucifer không phải biểu tượng của sự xấu xa ngay từ đầu, mà là minh chứng rằng ngay cả điều rực rỡ nhất, nếu rời xa nguồn sáng, cũng sẽ trở nên u ám. Sự sa ngã của hắn bắt đầu không phải bằng một trận chiến, mà bằng một cái nhìn lệch khỏi Thiên Chúa và quay về chính mình. Hắn không muốn trở nên khác Ngài, hắn muốn trở thành như Ngài. Và đó là bước đầu tiên của mọi tội lỗi, khi chúng ta không còn chấp nhận vị trí của một tạo vật. Tội lỗi, trong hình thức nguyên sơ nhất, không phải là hành động ác độc, nó là sự từ chối phụ thuộc, là khi linh hồn nói, tôi đủ, tôi không cần Ngài. Lucifer đã nói điều đó trong lòng, Eva cũng đã nghe lời ấy từ con rắn. Và ngày nay, biết bao lần ta cũng thì thầm y như thế. Trong thầm lặng, tôi sẽ quyết định đúng sai cho chính mình. Tôi sẽ tự định nghĩa hạnh phúc, tự xây đời, không cần ai bảo ban. Tôi là trung tâm, tôi là Chúa. Tội lỗi không luôn gầm rú, nó thường đến như một lời hứa ngọt ngào, một lời thì thầm quyến rũ. Nó không đòi hỏi ta làm điều ác, nó chỉ gợi ý rằng ta có quyền tự quyết mọi sự. Và như thế, Lucifer không còn chỉ là một thiên thần sa ngã trong quá khứ, hắn trở thành hình ảnh ẩn dụ sống động trong nội tâm của từng con người hôm nay. Nhưng nếu chỉ dừng ở đó, thì câu chuyện này chỉ là một bi kịch. Nó không phải, vì chính tại nơi con người ngã, Thiên Chúa đã bước vào. Ngài không bước vào trong hào quang, không trong tiếng sấm hay mưa lửa. Ngài đến trong hình hài của một người khiêm nhường. Chúa Giêsu không giống Lucifer. Ngài không nắm giữ uy quyền của Thiên Chúa như một điều cần bám víu, nhưng Ngài đã tự hạ mình, trở nên giống loài người, chịu chết, thậm chí chết trên thập giá. Philip 2 giờ 6 phút 8, Lucifer tìm cách lên cao và rơi xuống vực thẳm. Chúa Giêsu chọn đi xuống và được nâng cao trên muôn ngàn danh hiệu. Ở nơi Lucifer thì thầm, ta sẽ lên ngôi, Chúa Giêsu thì thầm, ý cha được nên, không phải ý con. Và như vậy, sự cứu rỗi không bắt đầu từ nỗ lực vươn lên, mà bắt đầu khi ta dám cúi đầu, khi ta dám nhận rằng mình là tạo vật, không phải đấng tạo hóa, khi ta dám tin rằng đầu hàng trước tình yêu là con đường dẫn đến sự tự do. Tội lỗi dạy ta ngẩng cao đầu, nhưng ân điển dạy ta quỳ gối, vì đôi khi, chỉ trong bóng tối sâu thẳm nhất, ta mới thấy được ánh sáng thật. Vậy, làm sao để chúng ta sống khác với Lucifer? Làm sao để không lặp lại cú ngã đó trong từng quyết định nhỏ nhặt hàng ngày? Không phải bằng cách sợ hãi bóng tối, mà bằng cách quay lại với ánh sáng. Không phải bằng nỗ lực hoàn hảo, mà bằng lòng khiêm nhu thật sự, thừa nhận mình không đủ và để Thiên Chúa đủ thay. Mỗi khi ta chọn tha thứ thay vì trả thù, khi ta vâng lời thay vì cãi lý, khi ta im lặng cầu nguyện thay vì gào thét đòi kiểm soát, ta đang làm điều mà Lucifer đã từ chối. Và khi đó, chúng ta không chỉ tránh được sa ngã, mà còn đang bước đi trong con đường phục hồi, đường của Chúa Giêsu. Lucifer sa ngã vì không muốn làm kẻ phục vụ. Chúa Giêsu được tôn cao vì chọn làm đầy tớ. Sự khác biệt ấy chính là bản chất của hai vương quốc của tối tăm và vương quốc của ánh sáng. Và giữa hai vương quốc đó, chúng ta, từng linh hồn một, đều phải chọn, không chỉ một lần, mà mỗi ngày. Bạn có đang chiến đấu với bóng tối bên trong? Bạn có từng tin rằng mình phải đủ giỏi, đủ mạnh, đủ thông minh để điều khiển cuộc đời mình? Bạn có đang chạy theo một ánh sáng nào đó mà thực chất đang dần thiêu rụi linh hồn mình? Nếu câu trả lời là có, thì bạn không đơn độc và cũng không quá muộn. Ánh sáng thật vẫn còn đó. Không rực rỡ để làm chói mắt, mà dịu dàng để dẫn đường. Và Ngài vẫn chờ, nơi cuối con đường khiêm nhường, với vòng tay mở rộng, không phải để trách móc, mà để đón bạn về. Cảm ơn bạn đã lắng nghe. Nếu video này chạm đến bạn, đừng quên chia sẻ nó với người khác, để ánh sáng tiếp tục lan tỏa. Và hãy nhớ, có những ham muốn tưởng như nhỏ bé,
nhưng có thể thay đổi cả định mệnh. Hãy chọn ánh sáng. Mỗi ngày